Đây là dưa lưới Hòn Kim được trồng tại giảng đường nông nghiệp công nghệ cao của trường Đại học Quang Trung. Nói một chút về trường Đại học Quang Trung, trường thành lập vào năm 2006 với nhiều ngành nghề khác nhau. Hiện nay thì trường có thêm các ngành mới như là y tế cộng đồng, điều dưỡng, kinh tế nông nghiệp, kinh tế, quản lý khách sạn, nhà hàng. Trường là nơi xét duyệt được đủ điều kiện là trung tâm khảo thí thi IELTS với Hội đồng Anh ở miền Trung. Đây cũng là nơi tổ chức thi năng lực tiếng Nhật từ N5 đến N1 của khu vực Nam Trung Bộ, của các tỉnh Quảng Ngãi, Quảng Nam, Bình Định, Phú Yên và 5 tỉnh cao nguyên. Trước đây, muốn thi IELTS thì phải vào Hội đồng Anh ở Sài Gòn, hoặc IDB, Hà Nội, Đà Nẵng để đăng ký. Bây giờ thì Đại học Quang Trung là một nơi để đăng ký thi IELTS. Hãy cùng mình đến thăm giảng đường nông trại của trường Đại học Quang Trung nhé. Đây là cơ sở nghiên cứu ứng dụng công nghệ cao của thầy trò trường Đại học Quang Trung. Tại đây cũng có nhiều dịch vụ để khách có thể trải nghiệm học hỏi kỹ thuật, du lịch, đặc biệt là học hỏi mô hình giáo dục nông trại, EduFarm và STEM trường các cấp. Tới đây tham quan du lịch học hỏi dưa lưới thực nghiệm được trồng trong nhà lưới trong diện tích 2.000 m², giảm thiểu tối đa thiệt hại từ sâu bọ với hệ thống tưới nước nhỏ giọt tự động, công nghệ Israel, tiết kiệm tối đa dinh dưỡng, nguồn nước và mang lại hiệu quả cao. Đây là giảng đường ở nông trại, mang lại ứng dụng giáo dục hướng nghiệp, thực nghiệm cao. Đây cũng là nơi chuyển giao công nghệ kỹ thuật trồng trọt, đặc biệt là công nghệ trồng dưa lưới. Kỹ thuật này song song với những kỹ thuật như là kỹ thuật trồng bonsai, kỹ thuật trồng lan, kỹ thuật trồng nấm, ứng dụng công nghệ cao trong phòng lab, kiểm soát ánh sáng, bước sóng khác nhau của ánh sáng, trồng các loại rau và các loại cây trong nhà phố. Sự kết hợp nông nghiệp cao trong trường học, EduFarm và liên kết nhu cầu và bài toán thực tế của các doanh nghiệp giúp sinh viên có được một điểm thực hành rất cần thiết, hiểu biết được thực tế môi trường, địa hình, khí hậu cũng như cách mà các doanh nghiệp thực tế đang làm. Học tại nông trại chứ không phải học trên giảng đường. Mỗi cây dưa được kết nối với sợi dây và cái kẹp. Dưới gốc thì có hệ thống tưới nước tự động nhỏ giọt. Còn sợi dây này treo lên trên cái khung ở trên để cho dây dưa lưới bám. Mỗi sợi dây thì họ chỉ để lại mỗi cây chỉ 2 trái, không quá nhiều. Đấy, các bạn nhìn thấy khung. Đây mình đến thăm cái nông trại này vào cuối mùa, cho nên một số đã thu hoạch rồi, chỉ còn lại lác đác. Còn đây là cái nông trại cà chua bi và cà chua đen, hay còn gọi là cà chua sô-cô-la, hiện rất là hot trên thị trường. Theo kỹ thuật trồng này thì sạch, ăn rất ngọt. Cà chua này mua ở Đà Lạt là 60 đến 80 nghìn một ký. Rất là sai trái. Cây cao, lần đầu tiên mình thấy cây cà chua bò lên vàng và cao như vậy. Khách có thể đến đây tham quan cách trồng trọt, mua cà chua dưa lưới, đồng thời cũng
nơi để mà săn ảnh. Đây là cà chua đen, hay là còn gọi là cà chua sô cô la. Cái màu nó sẫm hơn cà chua bình thường, cái chín là nó hơi sẫm màu, đỏ đậm, hoặc là màu sô cô la, cho nên người ta gọi là cà chua sô cô la. Đây là cái ống tưới nước phun sương các bạn. Đấy, ống này nhỏ từng giọt vào từng gốc cà chua. Chị hướng dẫn này đam mê chụp hình quá. Còn đây là nhà nghiên cứu khoa học số 4. Đây là nơi trồng rau thủy canh, nghĩa là trồng rau trong nước. Mỗi cây được trồng trong một cái ô nhựa. Đây, nhà trồng rau thủy canh. Các bạn có thể dẫn con em đến đây để nghiên cứu mô hình này, và các cháu học hỏi mô hình trồng cây thực nghiệm này, cây đu farm. Đấy, mỗi cây trồng trong cái chậu nhựa và trồng trong nước. Đấy, mỗi gốc được nhét vào cái ống đó, và nước ở trong cái ống này, và nó truyền vào cái hệ thống nước. Rau sạch. Phía trên thì có lưới phủ kín, bên trong thì rau trong nước hoàn toàn sạch. Còn đây là cái vườn dược liệu, các loại cây thảo dược được trường trồng để nghiên cứu khoa học, từ các loại sâm ngựa đen đến những cái loại quý hiếm khác. Đây là vườn hoa hướng dương trồng để lấy hạt. Này hoa đã sắp khô rồi. Lần đầu tiên mình đến cái vườn thực nghiệm của một trường đại học. Rồi, ở đây có đủ các loại hoa. Mình chẳng biết hoa này tên gì. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu thấy hay, các bạn hãy like và chia sẻ cho nhiều người.